Chúng ta thường nghĩ vũ trụ là một không gian rộng lớn, xa xôi và nằm hoàn toàn ngoài tầm với. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, thứ vĩ đại nhất ngoài kia lại đang được giấu ngay bên trong chính cơ thể mình? Hãy thử nhìn thật gần vào trong mắt của một người. Mống mắt không chỉ là một khối màu trơn, nó có những đường vân vằn vẹn, những rãnh nứt và những sợi nhỏ đan xen hướng về phía tâm đen ngòm là con người. Bây giờ, hãy lấy một bức ảnh chụp từ kính viễn vọng không gian, tìm kiếm thứ gọi là tinh vân helix, nơi cách chúng ta 700 năm ánh sáng. Khi đặt bức ảnh chụp mống mắt người và tinh vân này cạnh nhau, bạn sẽ thấy một sự trùng khớp đến rợn người. Cả hai đều có cấu trúc vòng sáng đồng tâm, những vệt màu rực rỡ tỏa ra xung quanh và một trung tâm tối đen. Một bên có đường kính chỉ vài mm, một bên vắt ngang qua hàng nghìn tỷ km trong không gian. Nhưng hình dáng của chúng gần như là một bản sao của nhau. Không dừng lại ở dạng tĩnh, ngay cả những khoảnh khắc chuyển động cũng mang tính đối xứng. Hãy nhìn vào quá trình phân chia của một tế bào sinh học. Khoảnh khắc nhân tế bào tách đôi, tỏa ra những luồng sáng mờ qua kính hiển vi, trông giống hệt như cảnh tượng mô phỏng một siêu tân tinh đang bùng nổ, đánh dấu cái chết của một ngôi sao khổng lồ. Quá trình bắt đầu sự sống ở mức độ vi mô và quá trình kết thúc của một ngôi sao ở mức độ vĩ mô lại chia sẻ cùng một hình thái hình học. Nhưng đó mới chỉ là bề ngoài. Sự thật gây sốc nhất nằm ở trung tâm điều khiển của chúng ta, bộ não. Vào năm 2020, một nhà vật lý thiên văn và một nhà phẫu thuật thần kinh ở Ý đã hợp tác làm một nghiên cứu. Họ đối chiếu mạng lưới tế bào thần kinh trong não người với mạng lưới các thiên hà trong vũ trụ. Kết quả của họ khiến nhiều người phải sững sờ. Vũ trụ hoàn toàn không phân bố ngẫu nhiên. Các thiên hà tụ tập lại thành những cụm lớn và kết nối với nhau bằng những sợi vật chất kéo dài hàng triệu năm ánh sáng. Trong đầu bạn, các neuron thần kinh cũng hoạt động y hệt như vậy. Chúng tập trung thành các hạch và nối với nhau bằng các sợi trục dài để truyền xung điện. Khi tước bỏ lớp vỏ bên ngoài, phóng to một mô phỏng của mạng lưới vũ trụ và một phần của não bộ, cấu trúc của chúng hòa vào nhau đến mức không thể phân biệt được bằng mắt thường. Ngay cả những con số cũng đang nói lên một quy luật chung. Não của một người trưởng thành chứa khoảng 86 tỷ đến 100 tỷ neuron thần kinh. Thật tình cờ, hệ thống vũ trụ mà chúng ta quan sát được cũng chứa khoảng 100 tỷ thiên hà. Hơn thế nữa, cả bộ não và vũ trụ đều có chung một đặc điểm. Chúng vận hành dựa trên một sự rỗng tuếch kỳ lạ. Khoảng 77% bộ não của bạn là nước. Phần mạng lưới tế bào chức năng chỉ chiếm chưa tới 30%. Nhìn ra vũ trụ, khoảng 72% khối lượng của nó là năng lượng tối, một thứ vô hình lấp đầy không gian. Mạng lưới các thiên hà hữu hình cũng chỉ chiếm khoảng 25% tổng khối lượng hệ thống, cùng một tỷ lệ phân bổ, cùng một cấu trúc mạng lưới, cùng một mức độ phức tạp. Sự giống nhau này quá mức chính xác để có thể coi là một sự ngẫu nhiên. Nó bắt buộc chúng ta phải đặt ra một câu hỏi. Có thực sự là con người chỉ đang sống rải rác trong vũ trụ, hay bản thân cơ thể chúng ta chính là một vũ trụ thu nhỏ, được đúc kết từ cùng một bản thiết kế ban đầu? Khi mọi thứ từ cái vô cùng lớn đến cái vô cùng nhỏ đều tuân theo một khuôn mẫu duy nhất, ranh giới giữa cơ thể người và không gian ngoài kia bắt đầu trở nên mờ nhạt. Nếu phần trước cho chúng ta thấy sự giống nhau đến kinh ngạc về mặt hình ảnh, thì chương 2 sẽ bóc trần một sự thật còn sâu sắc hơn, cấu trúc vận hành của chúng. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm trên tay một tấm bản đồ của toàn bộ vũ trụ. Bạn sẽ không thấy các thiên hà trôi nổi tự do hay rải rác một cách ngẫu nhiên. Thay vào đó, chúng bị ràng buộc vào một hệ thống khổng lồ mà các nhà khoa học gọi là mạng lưới vũ trụ hay Cosmic Web. Dọc theo mạng lưới này, các cụm thiên hà khổng lồ đóng vai trò như những nút thắt trung tâm. Nối liền các nút thắt đó là những sợi vật chất tối kéo dài hàng trăm triệu năm ánh sáng. Dọc theo những sợi này, khí và bụi trôi dạt, nuôi dưỡng sự hình thành của các vì sao mới. Ở giữa mạng lưới chằng chịt đó là những khoảng không tĩnh lặng, khổng lồ và gần như trống rỗng. Bây giờ, hãy gác tấm bản đồ vũ trụ sang một bên và nhìn vào bản chụp cắt lớp bộ não của chính bạn. Bên trong hộp sọ là một mạng lưới thần kinh phức tạp nhất mà con người từng biết đến. Các tế bào neuron không hoạt động độc lập,
Chúng tụ tập lại thành các hạch thần kinh, đóng vai trò y hệt như những cụm thiên hà. Để giao tiếp, các neuron vươn ra những nhánh gọi là sợi trục, đan xen vào nhau tạo thành những cầu nối truyền tải xung điện, y hệt như những sợi vật chất tối kết nối các thiên hà ngoài không gian. Và cũng giống như vũ trụ, xen kẽ giữa các mạng lưới neuron dày đặc này là môi trường dịch não tủy, lấp đầy những khoảng trống. Chúng ta hãy nói về những khoảng trống đó. Khi nhìn vào vũ trụ, chúng ta tưởng rằng nó tràn ngập vật chất. Nhưng sự thật, vũ trụ chủ yếu là hư không. Khoảng 72% vũ trụ được tạo thành từ năng lượng tối, một lực vô hình đang lấp đầy không gian. Khoảng 24% là vật chất tối, thứ vật chất chúng ta không thể nhìn thấy, nhưng lực hấp dẫn của nó giữ các thiên hà lại với nhau. Chỉ có chưa tới 5% vũ trụ là vật chất thông thường, tức là các ngôi sao, hành tinh và chính cơ thể chúng ta. Bộ não con người cũng vận hành theo một tỷ lệ gần như tương đương. Khối lượng não bộ chứa khoảng 77% đến 80% là nước và dịch. Tương tự như vật chất tối và năng lượng tối ngoài không gian, nước trong não không tham gia trực tiếp vào việc phát ra suy nghĩ, nhưng nó tạo ra môi trường sống còn, giữ cấu trúc và tạo áp lực để mạng lưới thần kinh có thể tồn tại và truyền tín hiệu. Lượng vật chất thực sự đảm nhiệm việc xử lý thông tin, lưu trữ ký ức và tạo ra ý thức của bạn cũng chỉ chiếm khoảng 1/4 tổng khối lượng bộ não. Cả hai hệ thống, một vĩ mô, một vi mô, đều sử dụng một phần cực nhỏ vật chất hữu hình được tổ chức theo cấu trúc mạng lưới và sử dụng một lượng lớn không gian rỗng hoặc vật chất vô hình để duy trì sự cân bằng của toàn bộ hệ thống. Nhưng sự trùng hợp không chỉ dừng lại ở cấu trúc vật lý. Một mạng lưới sinh ra là để truyền tải thứ gì đó. Trong não bộ của bạn, hàng tỷ xung điện đang phóng qua các neuron mỗi giây, mang theo những đoạn mã thông tin quyết định bạn là ai, bạn nghĩ gì và bạn cảm thấy thế nào. Vậy nếu vũ trụ cũng là một mạng lưới khổng lồ có cấu trúc y hệt, thì những dòng chảy vật chất, ánh sáng và năng lượng di chuyển giữa các thiên hà đang truyền tải điều gì? Có phải toàn bộ vũ trụ cũng đang vận hành như một hệ thống xử lý thông tin khổng lồ? Và nếu đúng như vậy, thứ ngôn ngữ mà vũ trụ đang sử dụng để mã hóa dữ liệu là gì? Để trả lời cho câu hỏi vũ trụ đang giao tiếp bằng ngôn ngữ gì, chúng ta cần hiểu về cách thông tin được tạo ra và lưu trữ. Bất kỳ một hệ thống phức tạp nào, từ một phần mềm máy tính đến một sinh vật sống, đều được vận hành bởi một bộ mã nguồn. Bên trong mỗi tế bào của bạn chứa một phân tử có tên là DNA. Nó là một chuỗi mã lệnh dài dằng dặc được viết nên bởi đúng 4 ký tự hóa học cơ bản A, C, G và T. Cách 4 ký tự này xóc xếp sẽ quyết định bạn có màu mắt gì, cao bao nhiêu và thậm chí là cách trái tim bạn đập. DNA chính là thuật toán của sự sống, một bộ quy tắc nghiêm ngặt định hình nên cấu trúc vật lý của bạn. Vũ trụ không có các chuỗi DNA sinh học, nhưng nó sở hữu một hệ thống mã nguồn có chức năng y hệt. Đó là các hằng số vật lý, tốc độ ánh sáng, lực hấp dẫn, khối lượng của một electron hay hằng số Planck. Giống như cách các ký tự DNA định hình cơ thể người, những con số vô hình này định hình toàn bộ thực tại. Chúng quy định cách các hành tinh quay, cách các ngôi sao bốc cháy và cách các thiên hà kết nối với nhau. Sự tương đồng đáng sợ nhất nằm ở mức độ chính xác tuyệt đối của cả hai bộ mã này. Trong sinh học, chỉ cần một đoạn mã DNA bị lỗi hoặc sắp xếp sai vị trí, tế bào đó có thể phát triển bất thường và phá hủy toàn bộ cơ thể. Đối với vũ trụ, các nhà vật lý học gọi đó là sự tinh chỉnh vi tế. Nếu lực hấp dẫn chỉ mạnh hơn một chút xíu, các ngôi sao sẽ sụp đổ thành lỗ đen trước khi kịp sinh ra các hành tinh. Nếu nó yếu hơn một chút, vật chất sẽ bay tứ tung và không một thiên hà nào có thể hình thành. Vũ trụ cũng đang đứng trên một lằn ranh mong manh hệt như sự sống, nơi mọi thông số phải hoàn hảo đến từng chữ số thập phân để hệ thống không bị sụp đổ. Nhưng mã nguồn chỉ là thứ lưu trữ tĩnh. Để một hệ thống thực sự vận hành, thông tin phải được truyền đi. Trong bộ não của bạn, thông tin di chuyển dưới dạng các xung điện. Khi bạn học một điều gì mới hay ghi nhớ một ký ức, một dòng điện nhỏ sẽ bắn từ neuron này sang neuron khác
qua những khe nứt, gọi là điểm tiếp hợp thần kinh. Quá trình phóng điện này diễn ra liên tục, tạo nên một bản giao hưởng phức tạp của các tín hiệu vật lý và hóa học. Bây giờ, hãy nhìn vào khoảng không giữa các vì sao. Thông tin trong vũ trụ không nằm im một chỗ. Nó di chuyển không ngừng nghỉ dưới dạng ánh sáng, tia bức xạ, sóng điện từ và sóng hấp dẫn. Khi hai hố đen va chạm vào nhau, chúng tạo ra những gợn sóng không gian lan tỏa đi khắp vũ trụ, mang theo thông tin về khối lượng và động năng của chúng. Khi một ngôi sao bùng nổ, nó phóng ra những tia gamma, mang theo dữ liệu về các nguyên tố hóa học mới được sinh ra. Các thiên hà giao tiếp với nhau qua lực hấp dẫn, kéo đẩy nhau trong một vũ điệu không gian bất tận. Ánh sáng và lực hấp dẫn chính là những xung điện của vũ trụ. Sự khác biệt duy nhất khiến chúng ta khó nhận ra điều này chính là tốc độ. Một xung điện trong não bạn mất khoảng 1/1000 giây để truyền từ bên này sang bên kia. Một luồng sóng hấp dẫn phải mất hàng tỷ năm để truyền từ đầu này sang đầu kia của vũ trụ. Nhưng Albert Einstein đã chứng minh rằng thời gian không phải là tuyệt đối. Nó phụ thuộc vào hệ quy chiếu và quy mô của vật thể. Đối với một hệ thống trải dài hàng chục tỷ năm ánh sáng, 1 tỷ năm của chúng ta có thể chỉ trôi qua bằng 1/1000 giây của nó. Nếu hệ quy chiếu thời gian đó là đúng, những sự kiện kiến tạo thiên hà trầm trọng mà chúng ta đang quan sát thực chất chỉ là một khoảnh khắc chớp nhoáng của vũ trụ. Nó đang xử lý thông tin, nó đang tự chạy bộ mã nguồn của chính mình. Và để hiểu được quy mô của thực thể đó phức tạp đến mức nào, chúng ta không cần phải nhìn ra không gian sâu thẳm. Hãy thu nhỏ góc nhìn lại, đi xuyên qua bề mặt da thịt, tiến thẳng vào bên trong cơ thể của chính bạn. Nơi đó, một thế giới vi mô kỳ vĩ không kém gì các dải ngân hà đang tồn tại, và nó cất giấu một bí mật khiến chúng ta phải định nghĩa hoàn toàn vị trí của loài người. Chúng ta vừa nói về sự vĩ đại của mạng lưới thiên hà và cách thông tin truyền đi trong không gian. Nhưng để thực sự rùng mình trước sự đối xứng của tạo hóa, bạn không cần đến kính viễn vọng. Bạn chỉ cần một chiếc kính hiển vi và nhìn thẳng vào một giọt máu của chính mình. Khi bạn phóng to một vật chất bất kỳ đến mức tận cùng, thứ bạn thấy không phải là một khối đặc rắn chắc. Thứ bạn thấy là một hệ mặt trời thu nhỏ. Mọi thứ tạo nên cơ thể bạn, từ da thịt đến xương tủy, đều được cấu tạo từ các nguyên tử. Ở trung tâm của mỗi nguyên tử là một hạt nhân, đóng vai trò y hệt như mặt trời. Xoay quanh quanh hạt nhân đó, ở những quỹ đạo xa xôi là các electron, hoạt động giống hệt như các hành tinh. Lực tĩnh điện giữ electron trên quỹ đạo cũng tuân theo một cơ chế kéo đẩy tương tự như lực hấp dẫn giữ trái đất quay quanh mặt trời. Và điều kỳ lạ nhất, đó là sự trống rỗng. Nếu bạn phóng to hạt nhân của một nguyên tử lên bằng kích thước của một quả bóng đặt ở giữa sân vận động, thì các electron sẽ giống như những con muỗi bay lượn ở tít hàng ghế khán đài ngoài cùng. Hơn 99,99% thể tích của một nguyên tử là khoảng không gian hoàn toàn trống rỗng. Cơ thể bạn, cái bàn bạn đang ngồi, hay thậm chí cả một ngọn núi, thực chất phần lớn chỉ là những khoảng rỗng khổng lồ được ghép lại với nhau. Điều này không khác gì khoảng cách lạnh lẽo và trống trải giữa các vì sao trong một dải ngân hà. Vật lý lượng tử và vật lý thiên văn, cái vô cùng nhỏ và cái vô cùng lớn lại đang dùng chung một bản thiết kế. Nhưng hãy tiến lên một cấp độ lớn hơn nguyên tử, cấp độ của sự sống, tế bào. Một tế bào trong cơ thể bạn không phải là một viên gạch vô tri vô giác, nó là một hệ thống cực kỳ phức tạp, có thể ví như một hành tinh độc lập. Bên trong một tế bào có các nhà máy năng lượng gọi là ti thể, hoạt động không ngừng nghỉ. Có các mạng lưới giao thông vận chuyển protein, có trung tâm lưu trữ dữ liệu là nhân tế bào, nơi chứa bộ mã nguồn DNA. Hàng nghìn tỷ tế bào như thế đang hợp tác với nhau để duy trì sự sống cho bạn. Thế nhưng, điều đáng kinh ngạc nhất về cơ thể bạn không nằm ở những tế bào của con người. Sự thật là bạn không phải là một cá thể đơn lẻ, bạn là một hệ sinh thái khổng lồ, một hành tinh đang di động. Ngay lúc này, trên da bạn, trong miệng bạn, và đặc biệt là trong hệ tiêu hóa của bạn, có khoảng 39.000 tỷ vi khuẩn và vi sinh vật đang sinh sống. Con số này lớn hơn cả số lượng tế bào thực sự của con người. Xét về mặt số lượng thuần túy, bạn là vi khuẩn nhiều hơn là con người.
Chúng giúp bạn tiêu hóa thức ăn, tổng hợp vitamin và chiến đấu với mầm bệnh. Chúng sinh ra, đấu tranh giành lãnh thổ, sinh sản và chết đi, lặp lại qua vô số thế hệ, ngay bên trong bạn. Giờ hãy thử đặt mình vào góc nhìn của một con vi khuẩn sống trong đường ruột. Đối với nó, thành dạ dày của bạn là một thế giới bao la, một nếp nhăn trên da bạn là một thung lũng khổng lồ, một sợi lông tay bạn là một cái cây vươn cao tận trời xanh, và máu chảy trong huyết quản của bạn chính là những dòng sông vĩ đại mang theo nguồn sống. Còn vi khuẩn đó chỉ biết thực hiện chức năng sinh học của nó. Nó không bao giờ biết và cũng không có khả năng nhận thức được rằng thế giới mà nó đang sống thực chất là một sinh vật có ý thức. Nó không biết cái hành tinh ruột non của nó có một cái tên, có cảm xúc, có công việc và đang tò mò về vũ trụ. Tầm vóc và khái niệm về con người nằm hoàn toàn ngoài giới hạn nhận thức của một con vi khuẩn. Nó chỉ biết tồn tại trên một vùng đất mà nó coi là tất cả. Nếu hàng nghìn tỷ sinh vật đang sống trong chúng ta, coi chúng ta là cả một thế giới mà không hề hay biết về sự tồn tại của một ý thức lớn hơn, thì điều gì đảm bảo rằng chúng ta không ở trong hoàn cảnh tương tự? Hãy nhớ lại sự trùng khớp đến đáng sợ giữa hình ảnh mạng lưới thần kinh và mạng lưới thiên hà. Nếu vũ trụ tuân theo những định luật vật lý nghiêm ngặt giống hệt như mã DNA trong cơ thể sống, và nếu vạn vật từ vi mô đến vĩ mô đều lặp lại cấu trúc của nhau, thì rất có thể trái đất của chúng ta cũng chỉ là một tế bào cực kỳ nhỏ bé. Còn chúng ta, nhân loại với tất cả niềm tự hào về trí tuệ và công nghệ, rốt cuộc chỉ là những vi sinh vật đang loay hoay sinh tồn trên bề mặt của tế bào đó. Nếu thực sự trái đất là một thực thể sống hay một tế bào trong một cơ thể vĩ đại hơn, thì nó phải vận hành theo đúng những quy luật của sinh học. Hãy thử gạt bỏ góc nhìn địa lý thông thường và nhìn hành tinh này dưới con mắt của một bác sĩ giải phẫu. Mọi cơ thể sống đều cần một hệ thống tuần hoàn để luân chuyển dinh dưỡng và đào thải độc tố. Trên trái đất, mạng lưới sông ngòi, dòng chảy ngầm và các dòng hải lưu dưới đáy đại dương làm chính xác nhiệm vụ đó. Nước bốc hơi, ngưng tụ thành mây rồi đổ xuống dưới dạng mưa, hoạt động không khác gì từng nhịp đập của một trái tim khổng lồ đang bơm máu đi khắp cơ thể. Những khu rừng rậm nhiệt đới như Amazon và những thảm vi tảo trải dài dưới bề mặt đại dương đóng vai trò là lá phổi. Chúng hít vào carbon dioxide và thở ra oxy, duy trì nhịp độ hô hấp đều đặn để giữ cho bầu khí quyển ở trạng thái cân bằng. Lớp không khí bao quanh trái đất cùng với từ trường vô hình hoạt động hệt như một lớp da và hệ miễn dịch. Lớp lá chắn này liên tục ngăn chặn những tia bức xạ chết người từ mặt trời và đốt cháy những khối thiên thạch lao đến, giống như cách da người ngăn cản vi khuẩn xâm nhập từ môi trường bên ngoài. Lõi trái đất với sức nóng hàng nghìn độ C chính là hệ tiêu hóa và lò phản ứng chuyển hóa năng lượng, liên tục đùn vật chất mới lên qua các vành đai núi lửa để tái tạo lại lớp vỏ, y hệt như quá trình cơ thể bạn tái tạo các tế bào da đã chết. Sự tương đồng này hoàn hảo đến mức chúng ta bắt buộc phải xem xét lại vị trí của chính mình. Nếu trái đất là một tế bào khỏe mạnh, thì hàng tỷ con người chúng ta là gì? Trong suốt hàng trăm nghìn năm đầu tiên, con người và muôn loài sinh vật khác tồn tại như những hệ lợi khuẩn. Chúng ta lấy đi một lượng tài nguyên vừa đủ, trả lại chất hữu cơ cho đất đai và sống một cách cộng sinh hòa hợp với nhịp điệu của vật chủ. Nhưng rồi cuộc cách mạng công nghiệp nổ ra. Bản chất của chúng ta thay đổi. Từ không gian nhìn xuống, sự mở rộng của các siêu đô thị vào ban đêm, với những ánh đèn rực rỡ và những khối bê tông xám xịt lan rộng ra tứ phía, trông không khác gì hình ảnh các khuẩn lạc đang nhân lên với tốc độ chóng mặt trên một đĩa cấy sinh học. Chúng ta bắt đầu sinh sôi vượt ngoài tầm kiểm soát. Chúng ta khoan những lỗ sâu hàng km xuyên qua lớp da thịt của hành tinh để hút cạn năng lượng dự trữ là than đá và dầu mỏ. Chúng ta tàn phá các lá phổi xanh để lấy không gian, hả hàng tỷ tấn khí độc vào hệ hô hấp của bầu khí quyển và xả rác thải nhựa làm nghẽn các mạch máu đại dương. Trong y khoa, khi một nhóm tế bào hoặc một quần thể vi sinh vật bắt đầu sinh sôi vô độ,
tiêu thụ cạn kiệt tài nguyên của vật chủ, từ chối tuân thủ quy luật cân bằng và phá hủy các mô xung quanh. Người ta gọi đó là một khối u ác tính. Hay nói cách khác, loài người đang có những biểu hiện giống hệt như một mầm bệnh, một loại virus đang lây nhiễm trên bề mặt của tế bào trái đất. Và cơ thể sống nào cũng có cơ chế tự vệ. Khi bạn bị nhiễm một loại virus nguy hiểm, hệ miễn dịch của bạn phản ứng lại như thế nào? Nó tăng nhiệt độ lên. Bạn bị sốt. Cơn sốt không phải là căn bệnh, nó là vũ khí. Cơ thể chủ động tạo ra một môi trường nóng rực, khắc nghiệt để nướng chín và ức chế sự sinh sôi của virus nhằm bảo vệ các cơ quan quan trọng. Bây giờ, hãy nhìn vào những gì đang thực sự xảy ra với trái đất của chúng ta. Băng ở hai cực tan chảy nhanh chóng, nhiệt độ toàn cầu phá vỡ mọi kỷ lục, những đợt hạn hán kéo dài thiêu rụi hàng triệu hecta rừng và những cơn bão với sức tàn phá chưa từng có liên tục quét qua các lục địa. Chúng ta lo sợ và gọi đó là thảm họa thiên nhiên hay biến đổi khí hậu. Nhưng ở góc nhìn của một thực thể sống, đó đơn giản chỉ là một cơn sốt. Trái đất không hề bị hủy hoại, nó chỉ đang kích hoạt hệ miễn dịch. Nó đang chủ động tăng thân nhiệt để tự chữa lành. Chúng ta vẫn thường kiêu ngạo hô hào nhau trong các chiến dịch môi trường rằng hãy cứu lấy trái đất. Nhưng sự thật tàn khốc là trái đất không cần chúng ta cứu. Nó đã ở đây hơn 4 tỷ năm, sống sót qua những vụ va chạm thiên thạch san phẳng mặt đất và những kỷ băng hà đóng băng toàn cầu. Lớp vỏ của nó có thể thay đổi, nhưng nó vẫn sẽ sống. Cơn sốt đang diễn ra không phải để giết chết trái đất. Nó diễn ra để thanh lọc mầm bệnh đang phá hoại bề mặt của nó. Và mầm bệnh đó chính là chúng ta. Từ những nguyên tử vô hình bé nhỏ cho đến mạng lưới thiên hà vĩ đại, chúng ta đã đi qua một vòng lặp của sự tồn tại. Nếu vạn vật, từ cái cực vi mô đến cái siêu vĩ mô, đều tuân theo một bản thiết kế duy nhất, thì mọi mảnh ghép đều đang dẫn chúng ta đến một giả thuyết cuối cùng. Một giả thuyết có thể làm đảo lộn toàn bộ nhận thức của nhân loại về thực tại. Nếu trái đất là một tế bào đang sống, hệ mặt trời là một cụm tế bào, thì giải ngân hà của chúng ta chính là một cơ quan nội tạng. Và toàn bộ vũ trụ có thể quan sát được với hàng trăm tỷ thiên hà đan xen vào nhau, thực chất chính là một thực thể sống khổng lồ. Chúng ta không trôi dạt trong một không gian vô tri vô giác. Chúng ta đang sống bên trong một cơ thể. Mạng lưới vật chất tối và các cụm thiên hà mà chúng ta chiêm ngưỡng qua kính viễn vọng không chỉ giống mạng lưới thần kinh, rất có thể nó chính là một mạng lưới thần kinh. Thứ năng lượng tối lấp đầy khoảng không, sự giãn nở không ngừng của vũ trụ, tất cả đều là những dấu hiệu của một sinh vật đang lớn lên, đang chuyển hóa và đang suy nghĩ. Nhưng sinh vật đó lớn đến mức một cái chớp mắt của nó kéo dài hàng tỷ năm. Một suy nghĩ xẹt qua trong bộ não vĩ đại đó cần hàng triệu ánh sáng để truyền từ bờ bên này sang bờ bên kia của các thiên hà. Ở góc nhìn của chúng ta, vũ trụ dường như tĩnh lặng và lạnh lẽo. Nhưng đó chỉ là vì chúng ta sống quá ngắn và quá nhỏ bé. Một con vi khuẩn sống được vài giờ đồng hồ trong hệ tiêu hóa của bạn sẽ không bao giờ cảm nhận được bạn đang đi bộ, đang nói chuyện hay đang yêu. Với nó, bạn là một vũ trụ bất biến. Tương tự như vậy, đối với thực thể vũ trụ khổng lồ kia, sự ra đời và diệt vong của toàn bộ nền văn minh nhân loại có lẽ chỉ diễn ra trong 1/1000 của một giây. Chúng ta thậm chí còn chưa đủ lớn để được coi là một neuron thần kinh. Chúng ta chỉ là những vi sinh vật ký sinh trên một hạt bụi mang tên trái đất, trôi nổi bên trong một tế bào của một cơ quan nội tạng khổng lồ. Nhưng đừng vì thế mà cảm thấy sự tồn tại của nhân loại là vô nghĩa. Nhà thiên văn học vĩ đại Carl Sagan từng nói, chúng ta là cách để vũ trụ tự nhận thức chính nó. Bằng cách trải qua hàng tỷ năm tiến hóa để sinh ra ý thức, thực thể vĩ đại này đã tự tạo ra một cơ chế để nhìn lại bản thân. Khi bạn ngước nhìn lên bầu trời đêm, cảm thấy kinh ngạc trước những vì sao, đó không chỉ là bạn đang nhìn vũ trụ, đó là vũ trụ đang mượn đôi mắt của bạn để tự chiêm ngưỡng chính mình. Chúng ta là những đoạn mã được lập trình để thức tỉnh, để hiểu được sự kỳ vĩ của cái lồng giam vô tận đang bao bọc lấy chúng ta. Và trước khi kết thúc hành trình này, hãy thử tưởng tượng thêm một bước nữa. Nếu vũ trụ của chúng ta là một thực thể sống, thì thực thể đó đang tồn tại ở đâu? Biết đâu cái vũ trụ khổng lồ đó
lại chỉ là một nguyên tử vô cùng nhỏ bé, cấu tạo nên một tế bào của một sinh vật khác nằm ở một chiều không gian cao hơn. Và ngược lại, bên trong mỗi hạt quark cấu tạo nên cơ thể bạn lại chứa đựng những vũ trụ thu nhỏ khác, với những hành tinh, những nền văn minh vi mô đang mải mê tìm kiếm câu trả lời cho sự tồn tại của chính họ. Một vòng lặp phân hình vô tận, không có điểm bắt đầu, cũng không có điểm kết thúc. Cái vĩ đại nhất chứa đựng cái nhỏ bé nhất, và cái nhỏ bé nhất lại là bản sao hoàn hảo của cái vĩ đại nhất. Nếu những suy nghĩ vừa rồi khiến bạn phải rung mình và nhìn lại thế giới xung quanh bằng một con mắt hoàn toàn khác, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh để chúng ta cùng nhau giải mã những bí ẩn tiếp theo của thực tại. Sự ủng hộ của các bạn chính là năng lượng để kênh tiếp tục mang đến những chuyến du hành tâm trí như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.